Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Matthew. Hôm ấy, Đức Giêsu nói với dân chúng dụ ngôn này: nước trời giống như chuyện kho báu chôn giấu trong ruộng. Có người kia gặp được thì liền chôn giấu lại, rồi vui mừng đi bán tất cả những gì mình có mà mua thửa ruộng ấy. Nước trời lại cũng giống như chuyện một thương gia đi tìm ngọc đẹp, tìm được một viên ngọc quý. Ông ta ra đi bán tất cả những gì mình có mà mua viên ngọc ấy. Nước trời lại còn giống như chuyện lưới thả xuống biển, gom được đủ thứ cá. Khi lưới đầy, người ta kéo lên bãi, rồi ngồi nhặt cá tốt cho vào giỏ, còn cá xấu thì vứt ra ngoài. Đến ngày tận thế cũng sẽ xảy ra như vậy. Các thiên thần sẽ xuất hiện và tách biệt kẻ xấu ra khỏi hàng ngũ người công chính, rồi quăng chúng vào lò lửa. Ở đó chúng sẽ phải khóc lóc nghiến răng. Anh em có hiểu tất cả những điều ấy không? Họ đáp: chưa hiểu. Người bảo họ: bởi vậy, bất cứ kinh sư nào đã được học hỏi về nước trời thì cũng giống như chủ nhà kia lấy ra từ trong kho tàng của mình cả cái mới lẫn cái cũ. Đó là lời Chúa. Thưa anh chị em và các bạn, cách đây khoảng 1 tháng, đài truyền hình thành phố có cho chiếu cái vở cải lương tên là Áo cưới trước cổng chùa đó. Tôi cũng không phải là dân mê cải lương, nhưng mà tình cờ hôm nay lại ngồi xem. Đại khái thì chuyện kể về một mối tình rất đẹp của một đôi thanh niên nam nữ đã sắp đến ngày cưới rồi, thì bất hạnh nó lại ập tới. Ấy là ông quan ở tỉnh, ông ấy say mê sắc đẹp của cô thiếu nữ này và ông ấy tìm cách bắt về. Mà gia đình của nhà quan đó thì lại ghen ghét với cô ta, cho nên mới tìm cách hãm hại đến nỗi mà làm cho cô liệt cả 2 chân, rồi lại mất cả khả năng sinh nở. Và đến khi ông quan khám phá ra thì chuyện nó xong rồi. Thì lúc bây giờ cô ấy chỉ xin có một điều là thôi cho cô ấy đi tu, vào nương thân nơi cửa Phật trong những ngày còn lại của đời người. Và ông quan cũng đành chịu thôi, mặc dầu thì cũng tiếc nuối. Thế là cái áo cưới ngày xưa mà cô đã may sẵn để chờ ngày đám cưới đó, bây giờ cô ấy treo ở trước cổng chùa. Và khi mà người yêu cũ tìm lại năn nỉ ỉ ôi cách mấy đi nữa thì nhất định cô ấy không chịu, khuyên anh về lập gia đình với người khác. Chuyện là như thế. Chắc là có nhiều bà coi cái vở cải lương này là cũng rớt nước mắt chứ không phải đùa đâu. Kể ra thì một người thiếu nữ mà hy sinh mối tình của mình, không phải là vì cô không yêu, nhưng là vì cô ý thức rằng cái hoàn cảnh hiện tại của mình hôm nay sẽ không đem hạnh phúc trọn vẹn cho người yêu của mình. Cái sự hy sinh đó thiệt là đẹp, thiệt là cao cả. Không có tình nào lớn lao cho bằng tình của người hiến mạng sống cho người yêu mà. Rất đẹp. Thế nhưng mà cái cảnh mà đi tu, khi mà thân xác đã như tàn tạ, khi mà nhan sắc đã phai mờ rồi, sao mà nó có vẻ nó cắm cảnh quá. Và nếu mà nó cứ như thế thì tôi cũng tự nhiên cảm thấy là tội nghiệp cho chính mình nữa. Bởi vì mình cũng chôn vùi cái cuộc đời trong áo dòng đen, kể cũng tội nghiệp. Và tội nghiệp cho tất cả những ai muốn đi tu. Thế nhưng mà thưa anh chị và các bạn, những nhân vật ở trong dụ ngôn hôm nay thì Chúa Giêsu lại không diễn tả như thế. Mà Chúa Giêsu lại diễn tả rất là hân hoan rằng
họ vui mừng bán tất cả những gì mình có để mà mua kho tàng, mua viên ngọc. Và như thế thì nếu ở trong đời tu mà có phải bán đi cái gì đó, bán đi cái niềm vui mà người đời thường đề cao, bán đi cái hạnh phúc mà người ta thường trân trọng đó, giả như có phải bán đi cái đó thì cũng không phải là bán ở trong nỗi buồn mà là bán trong niềm hân hoan. Và các bạn không phải là người đi tu chăng nữa nhưng mà cũng là môn đệ của Chúa Giêsu, thì trên con đường theo Chúa Giêsu cũng có những lúc mà các bạn phải bán đi một cái lợi nhuận trước mắt, một cái thú vui xác thịt đang mở mọc, một cái danh chức quyền lợi đang trực chờ. Thế thì khi bán như vậy cũng không phải là bán trong nước mắt mà là bán trong niềm hân hoan phấn khởi. Cái độc đáo của tin mừng nó ở chỗ đấy. Nếu mà ta xét về mặt lý thuyết thì cũng dễ hiểu và rất là logic. Là vì thế này, giả như bây giờ mà các bạn tìm được ở trong thành phố có cái chỗ nào mà nó bán xe Dream đó, mà giá lại chỉ bằng có 2 cái xe đạp thường thôi, thế thì các bạn có ngay lập tức là bán cái xế cọc kẹt của mình đi không? Và bán vài cái thứ lặt vặt ở trong nhà để mua cho bằng được cái chiếc Dream đó không? Và khi mà mình bán xe đạp của mình đó thì có phải là mình bán trong nước mắt không? Hay là mình hân hoan mà bán, vội vã mà bán, bởi vì giấc mơ sắp thành sự thật rồi. Dream cơ, đúng là mơ thiệt. Cho nên là rất là logic. Thì cũng vậy, khi mà có một người nào đó mà người ta khám phá ra nước trời như là một giá trị tuyệt đối, thì người ta sẽ bán đi tất cả những gì mình có để mà chiếm hữu cái giá trị đó, và là bán trong niềm vui. Dễ hiểu, hợp lý. Nhưng mà lý thuyết nó vậy đấy, chứ còn thực tế thì lại không có đơn giản một tí nào cả. Cũng ở trong đài truyền hình tháng vừa rồi, hình như là cái mục Trong Hè Ngoài Phố đó, có cái vở kịch mà Mối Tình Trắc Trở. Thế thì tôi nhớ là Bảo Quốc nhà ta đóng vai ông bố. Khi nghe cô con gái của mình bảo rằng bắt được 5 triệu nó rớt ở ngoài đường, mà bây giờ lại tính là để đi gửi cho công an, để công an hoàn trả cho khổ chủ, thì ngay lập tức là ông ấy công bố rằng mày ngu, mày dại quá. Và có lẽ bây giờ ta mà đem cái chuyện đó đi hỏi tất cả mọi người ở trong thành phố này thì các bạn nghĩ xem có phải là người ta bảo đúng là dại không? Dại quá đấy, yêu trời đấy, công chính, yêu thương, phục vụ, vui ở đâu? Tới được 5 triệu mà lại phải đi trả người ta thì vui ở chỗ nào? Mà đi trả nó lại trả khen ra câu nào nữa còn chửi vào mặt là đồ ngu. Thế thì vui ở chỗ nào? Anh bạn tôi cũng làm linh mục ở bên Thụy Sĩ, viết thư về cho tôi bảo thế này: ở bên đấy trẻ con nó bảo mấy ông linh mục là mát hết. Tại sao mà mát? Không chịu lấy vợ. Ở trên đời này người ta bảo rằng có mỗi một cái hạnh phúc lớn nhất là tình yêu nam nữ, tình yêu vợ chồng, mà lại không chịu lấy vợ thì đúng là man đi chứ còn gì. Thế thì bây giờ anh có quyền sống một cuộc sống như mọi người, nhưng mà anh tự nguyện khước từ cái cuộc sống đấy, với cái hy vọng rằng qua sự tự nguyện khước từ đó anh làm chứng cho mọi người thấy là có một giá trị tuyệt đối nó vượt ở trên tất cả. Thế nhưng mà bây giờ người ta đâu có nhìn nhận cái giá trị mà anh muốn làm chứng, mà thay vào đó người ta lại bảo là anh nam. Thế thì cái lời chứng của anh vô nghĩa rồi. Các bạn thấy không? Cho nên là linh mục khủng hoảng là vậy. Nhiều lý do. Mà đừng nói gì chúng mình, ngay cả Chúa Giêsu cũng thế. Ở trong vườn Gethsemane, Chúa Giêsu đã phải thốt lên rằng: xin Cha cất chén đắng này sang con. Và thốt lên cái lời đó với tất cả sự run rẩy, sợ hãi đến nỗi toát mồ hôi nặng như hạt máu vậy. Và ở trên thập giá thì lại kêu lên rằng: Cha ơi, sao Cha nỡ bỏ con? Hình như là chúng ta chỉ thấy cái nỗi cô đơn, hình như là chúng ta chỉ thấy cái sự sợ hãi và khổ đau, chứ mình có thấy được niềm vui của tin mừng nơi Chúa Giêsu đâu. Khi mà mình nghe những lời lẽ thốt lên như vậy, thành thử ra khó lắm.
Lý thuyết thì rất là logic, nhưng mà thực tế thì khó. Là bởi vì cái nước trời là một giá trị tuyệt đối, nhưng mà ta chỉ nhận thức được bằng đức tin thôi anh chị em ơi. Mà đã gọi là nhận thức bằng đức tin thì nó mờ mờ, nó qua tấm màn. Đang khi đó thì những cái hữu hình, hữu sắc nó ở trước mắt mình, nó cuốn hút và hấp dẫn hơn nhiều. Và hơn thế nữa, con người có tính xã hội, cho nên khi mà mình sống trong một xã hội mà cái bậc thang của giá trị của xã hội đó nó hoàn toàn khác, mà mình lại chọn lựa một cái bậc thang giá trị nó ngược với xã hội, rất là cao, khó lắm. Thế cho nên tôi nghĩ rằng cái niềm vui mà Tin Mừng nói tới của một người đi bán tất cả mọi sự để chiếm hữu kho tàng, cái niềm vui đó nó có thiệt, nhưng nó là niềm vui phục sinh, nghĩa là niềm vui xuyên qua thập giá, là sự sống xuyên qua sự chết. Và vẫn có những con người cảm nhận được cái niềm vui phục sinh đó, cho nên người ta mới dám dấn thân chứ, cho nên người ta mới dám hiến đời mình chứ. Nếu mà cả cuộc đời chỉ có khóc lóc thôi thì làm sao mà chịu cho thấu. Người ta phải cảm nhận một cái niềm vui sâu lắng nào đó, làm cho đời người ta có nghĩa, người ta mới sống nổi chứ. Cái vấn đề căn bản là ở chỗ này, làm sao mình khám phá ra được nước trời là một giá trị tuyệt đối. Thế thì thông qua thái độ của những nhân vật ở trong dung ngôn này, tôi thấy có hai cái điểm. Thứ nhất đó là họ lên đường. Họ phải lên đường tìm kiếm kìa, chứ đâu có phải là họ ngồi ở trong nhà thì tự nhiên viên ngọc nó chạy tới hay là thửa ruộng nó chạy tới, mà là họ lên đường. Lên đường có nghĩa là cất bước hành trình. Cái hành trình bằng bước chân đã vậy, mà còn là hành trình của tâm tư, của cuộc sống mình nữa. Lên đường như vậy là giả thiết rằng một người nào đó phải mang trong lòng mình một cái thao thức và một cái khát vọng vươn lên thì mình mới đi tìm chứ. Lên đường như vậy cũng giả thiết là mình phải ra khỏi cái cõi chật hẹp của mình, cái chật hẹp của tư duy, cái chật hẹp của lối sống quen thuộc. Và dĩ nhiên lên đường như thế nó vất vả hơn là ngồi ở trong nhà. Cái điều đáng sợ nhất tôi tưởng là có những nền giáo dục và có những cơ cấu xã hội mà làm cho những con người sống ở đó bị đóng khung trong cái cõi chật hẹp của mình và không còn biết vươn lên một giá trị nào khác hơn nữa. Giống như thoáng thoáng tôi nhớ có một cái vở kịch đã lâu rồi, Thiên Đường của những người mù, khi mà ông hiệu trưởng cố gắng thuyết phục những anh chị em khiếm thị ở trong trường rằng cái thế giới này nó đúng là cái thế giới mà chúng ta đang sống đấy, và chúng ta là những người hạnh phúc nhất. Thì cho đến một lúc nào đó có một kẻ khác nó đến, nó mặc khải rằng cái thế giới này không phải là giống như thế giới các anh đang sống đâu. Các anh phải nhận sự thật rằng các anh mù, còn người ta có mắt sao? Và cái thế giới này nó hạnh phúc hơn là các anh tưởng. Cái nguy hiểm nhất là có những nền giáo dục và những cơ cấu xã hội khép kín con người trong cái chật hẹp, không cho con người ta vươn ra với một giá trị nào khác. Mình phải chấp nhận lên đường. Và cùng với thái độ lên đường ấy là phải có con mắt nghề nghiệp nữa. Tôi tưởng như vậy. Đâu có phải là cứ thấy viên ngọc là khám phá ra ngay đấy là viên ngọc quý đâu, không chắc. Tôi hỏi thật các bạn, bây giờ các bạn có thưởng thức được cái bản giao hưởng của Beethoven không? Hay là mình thấy mấy cái bản nhạc tình cảm bằng điệu bolero mình cho là hay hơn? Các bạn có thưởng thức được cái bức tranh của Van Gogh không? Hay là mình thấy ông họa sĩ nào vẽ chân dung, vẽ y như người thật, mình bảo anh chàng nhất thế giới. Hồi trước tôi có một đứa em, nó vác guitar ra, nó chơi cái bản Romance tuyệt là hay. Vậy mà ông cụ nội tôi thì lại bảo là điếc cả tai, đem xuống chuồng heo mà chơi. Muốn thưởng thức là nó cũng phải có cái kinh nghiệm nghề nghiệp, chứ đâu có phải là chuyện đùa. Thì trong đời sống tâm linh cũng vậy. Mình muốn khám phá ra được những cái giá trị tâm linh nó đáng quý là phải thông qua cái kinh nghiệm của đời sống cầu nguyện,
cái kinh nghiệm của cuộc sống với những suy nghĩ và những chọn lựa giá trị tinh thần nó quen rồi, và vì thế mình mới dễ dàng nhạy bén và nắm bắt được những cái giá trị ấy là giá trị cao quý. Những giá trị cao quý mà nhiều khi nó lại ẩn với một cái dáng vẻ bên ngoài rất là khó ưa. Thưa anh chị em, và nhất là các bạn trẻ, tìm và xác định được cái giá trị đích thực và chân chính, để những giá trị đó nó điều hướng cuộc đời mình là một điều rất quan trọng. Ai chúng ta cũng thấy như vậy. Thế nhưng mà trong thực tế, cái thực tế của một cuộc sống mà thiện ác nhập nhằng, mà tốt xấu không phân minh, mà vàng thau lẫn lộn, nhiều khi khó lắm. Nhưng mà đối với tất cả anh chị em chúng ta đây thì tôi tưởng rằng mình đều xác tín rằng Đức Giêsu Kitô chính là cái kho tàng mà Thánh Phaolô nói rằng vì Ngài tôi đành thua lỗ mọi sự, coi tất cả mọi sự là thua lỗ bất lợi so với cái lợi tuyệt vời là được biết Đức Kitô Chúa tôi. Chúng ta xác tín như vậy, và cái niềm tin vào Đức Giêsu Kitô nó giống như một cái la bàn để mình luôn luôn xác định được cái hướng đi trong cuộc hải trình của đời người này. Cái cuộc hải trình mà nhiều khi chung quanh chỉ là bóng tối và là giông bão thôi. Thành thử ra anh chị em và các bạn không phải là những tu sĩ có một cái môi trường nhà dòng nó trầm lặng, nó thanh vắng. Thế thì tôi ước mong là mỗi một tuần thánh lễ Chủ nhật ít ra là những cái giây phút tĩnh lặng tương đối so với cuộc sống ồn ào bên ngoài. Ước gì những cái giây phút thánh lễ đó là những giây phút mà chúng ta cùng với Chúa Giêsu định tâm và định hướng lại cuộc sống của ta. Và như thế, cho dẫu là mình không thấy được nước trời một cách rõ ràng như là những thực tại khả giác ở trước mắt mình, nhưng mà cùng với Chúa Giêsu mình vẫn luôn luôn đi trên con đường của tin mừng, để cái đích điểm chúng ta cùng tới thực sự là nước Thiên Chúa. Thánh lễ TV trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi và đăng ký kênh. Kính chúc quý vị luôn được mạnh khỏe, bình an trong Chúa và Mẹ. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong các video tiếp theo.